này là mua về cả nhà ăn chứ một mình là không bao giờ ăn hết, tôi nói thiệt luôn. Cùng tôi ăn bánh panettone nha. Nghe nói là cái bánh này đang hot dạo gần đây. Cùng tôi ăn thử nha. Tôi mua thì em nó khá là nặng nha. Hình như là 900g lận, tính ra là cũng gần 1 kg á. Ê, vậy tính ra là nó đâu có mắc lắm đâu mấy bà ơi, tận 900g lận á. Cái này là mua về cả nhà ăn chứ một mình là không bao giờ ăn hết, tôi nói thiệt luôn. Lần đầu tôi ăn thử cái bánh to cỡ này luôn nha mấy bà ơi. Nhìn bên ngoài thì cứ tưởng bánh sẽ khô, nhưng mà không nha, em nó siêu mềm luôn. Cảm giác như là mấy bà xé được từng lớp bánh ra luôn đó. Thơm nồng mùi bơ và vỏ cam. Ê, anh nó lạ cực kỳ luôn. Bánh này anh không có bị ngán đâu nha, tại nó không có ngọt cát. Anh siêu vừa miệng mà bên trong có nhiều nho lắm. Anh siêu ngon, xứng đáng để mua thử ăn nha mấy bà ơi.